Chào mừng bạn đến với Restart Labs. Trong video này, tôi sẽ hướng dẫn cho bạn cách xóa một cuộc họp. Hãy tưởng tượng kịch bản sau. Cán bộ nhóm vô tình bắt đầu một cuộc họp mới trước khi nhóm đến và nhập một số thông tin không chính xác. Làm thế nào người này có thể xóa cuộc họp? Trước tiên, hãy lưu ý rằng bạn luôn có thể thay đổi bất kỳ điều gì trong cuộc họp trước khi cuộc họp kết thúc. Vì vậy, cán bộ nhóm luôn có thể quay lại các bước và xóa bất cứ thông tin gì người này đã điền. Tuy nhiên, nếu có nhiều mục nhập không chính xác và người này muốn xóa cuộc họp để bắt đầu lại, sau đây là các bước. Giả sử bạn muốn xóa cuộc họp đã bắt đầu trong khi cuộc họp đang mở. Trước khi kết thúc cuộc họp, hãy nhấp vào chữ xóa ở góc trên bên phải màn hình cuộc họp. Cửa sổ bật lên hỏi bạn có muốn xóa cuộc họp này không. Hãy nhấp vào chữ xóa và cuộc họp sẽ bị xóa.